Kính thưa các quý vị đại biểu khách quý, kính thưa các đồng chí, Hải Dương, vùng phên dậu phía đông của kinh thành Thăng Long xưa, vùng đất nổi tiếng với tinh thần hiếu học, nơi có lò tiến sĩ xứ Đông. Hải Dương, vùng đất trù phú được bao bọc bởi dòng sông Thái Bình đỏ nặng phù sa, vẻ đẹp và niềm tự hào của Hải Dương đã đi vào thi ca nhạc họa. Ai đã một lần đến với Hải Dương đều nhớ mãi về tình đất tình người. Những vẻ đẹp đó chính là nguồn cảm hứng sáng tác bất tận cho các nhạc sĩ viết nên những ca khúc hay về Hải Dương. Và sau đây, xin kính mời quý vị cùng thưởng thức các ca khúc mới nhất vừa đạt giải trong cuộc thi sáng tác ca khúc về Hải Dương. Mở đầu chương trình, ca khúc Hải Dương Ngời Sáng Ngàn Hoa, sáng tác nhạc sĩ Hoàng Thành, biên đạo nghệ sĩ nhân dân Ngọc Bích qua phần biểu diễn của tập thể diễn viên. Con đường